Trung Hoa luôn muốn bành trướng tầm ảnh hưởng của mình trên toàn cầu. Nếu mà ngày xưa có con đường tơ lụa thì ngày nay Trung Quốc muốn xây dựng một hệ thống là một vành đai, một con đường, tất cả đều mang lại lợi ích kinh tế cho quốc gia này. Tại Đông Nam Á thì tầm ảnh hưởng của Trung Quốc thấy rõ nhất là trên đất nước Campuchia. Lần quay trở lại quốc gia xóm riêng này, mình đã không khỏi hú hồn về những hạ tầng mà Trung Quốc đã đầu tư vào đây, làm cho đất nước Campuchia gần như là lột xác chỉ trong mấy năm gần đây mà phát triển đến như vậy, khiến cho các quốc gia hàng xóm phải dòm ngó và quan ngại. Vậy vì sao mà Trung Quốc lại xây cơ sở hạ tầng hoành tráng như vậy ở đây và Bắc Kinh được lợi gì từ việc tài trợ? Và Hoka sẽ cho mọi người coi những siêu dự án mà Trung Quốc đã cho xây dựng và đưa vào sử dụng trên đất nước Campuchia nha. Nước biển xanh và rất là sạch. Không ngờ Campuchia nó có một cái thành phố mà phát triển mạnh mẽ. Quá sức là tưởng tượng Campuchia nó phát triển như vậy. Tất cả cái gì luôn, mẫn hiệu cái gì cũng là của Trung Quốc hết. Đây là lần đầu tiên mình được tham dự hôn lễ truyền thống của người Khmer. Nhảy đi, tăng. Và dự án đầu tiên Trung Quốc xây cho Cam đó chính là siêu dự án sân bay quốc tế ở Phnom Penh. Và công trình tiếp theo rất là hoành tráng. Sau lưng mình đó chính là sân bay Techno, một sân bay mới ở Phnom Penh do Trung Quốc đầu tư xây dựng hoàn toàn luôn nha. Sân bay này sẽ khánh thành và chính thức mở cửa vào trong năm nay. Và đặc biệt là sân bay này có một cái đoạn đường đi vào rất là khủng luôn, và băng qua đại lộ có tên của chủ tịch nước của Trung Quốc, đó là Tập Cận Bình. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau vào tham quan sân bay sắp được khánh thành. Có thể nói là một niềm vinh hạnh của Vương quốc Chùa Tháp Campuchia. Hôm nay Hoka rất là được vinh hạnh khi mà sân bay chưa được vào khai thác thì mình đã là nhân vật đầu tiên vào để mà quay nội thất cho mọi người xem. Tiền sảnh thì mọi người thấy rất khủng luôn, màu sắc rất là đẹp, nhìn sang ha, cứ như là resort vậy đó. Đây là khu tổng thể cho mọi người thấy về sân bay. Sân bay này thì sẽ có tên là Techo, sân bay quốc tế Techo, để thay thế sân bay cũ là sân bay Phnom Penh. Sân bay này thì rộng tới 2.600 ha. Mọi người thấy là sân bay này có tới 2 đường băng rồi nha. Và phía trước là được quy hoạch có hồ nè, rồi một cái khu dành cho bất động sản, nào là khách sạn và các trung tâm thương mại. Bọn em làm gì bên đây? Em đưa tin thôi, đi đưa tin. Xin đến xem nén là 5 năm là xây 5 năm rồi. 5 năm rồi, quá nhanh rồi. Không nói tiếng gì. Đây là tầng khởi hành nha. Còn bên dưới là tầng ga đến, đây là ga đi. Sân bay này thì có một nhà ga duy nhất thôi, nhưng một nhà ga này đã là 700 ha rồi. Trong một cái khuôn viên sân bay rộng tới 2.600 ha. Trong này thì sau này mọi người tới thì khi mà vào khai thác thì sẽ thấy có đầy đủ tất cả nhà hàng, quán nước. Đây là khu để check-in lấy vé máy bay. Chưa đi khai thác mà sao nhiều sân bay, sao nhiều hành lý quá vậy? Có dán tem rồi luôn nè. Cái này ta vận hành thử á. Nào là có dán tem rồi đưa mã đồ lên để chạy hệ thống thử. Và sau này đây là một trong top 10 sân bay lớn nhất trên thế giới. Thì có mấy tượng Phật. Và đây chính là sân bay có tên là Techno International Airport, nằm ở quận có tên là Khadan, cách trung tâm của Phnom Penh là khoảng 30 cây số. Đi trong vòng khoảng 1 tiếng, nhưng mà đường cao tốc rất là xịn sò nha. Sân bay quốc tế Techo trị giá là 1,5 tỷ đô, là sân bay cấp 4F nha, tức là cấp cao nhất trên thế giới, được kết nối với trung tâm của Phnom Penh bằng đường cao tốc và metro, đường sắt trên cao sẽ xây dựng sau này. Ước tính tới năm 2030 thì sân bay có thể đón tới 50 triệu lượt khách, được kỳ vọng là sẽ biến thủ đô Phnom Penh thành Singapore thứ 2 của Đông Nam Á. Như vậy thì sân bay Long Thành có diện tích gấp đôi sân bay này, trong khi tổng đầu tư của Long Thành dự kiến là hơn 16 tỷ đô, thì Techo chỉ sử dụng khoảng 1,5 tỷ đô mà thôi. Tên của sân bay Techo là một cái tước hiệu cao quý chỉ dành riêng cho các cá nhân có công lớn đối với vương triều Khmer cổ xưa. Việc đặt tên như vậy có hàm ý là chính phủ Campuchia mong muốn khôi phục lại hào quang của nước này như là vương triều của đế quốc Khmer từng có. Có thể thấy thì hiện nay rất là nhiều công trình, nào là đường xá, xe hạ tầng và nhiều công trình dân dụng được Trung Quốc đầu tư ở Phnom Penh, Campuchia. Và đây chính là sân vận động Morodok Techno National Stadium. Trung Quốc đã đầu tư xây dựng cái sân vận động này. Có thể nói đây là một kỳ tích. Trung Quốc đã giải ngân khoảng 160 triệu đô để mà hoàn thành dự án. Tổng sức chứa của sân vận động này lên tới 75.000 người. Được thiết kế theo hình con thuyền biểu tượng cho tình hữu nghị Trung và Cam. Khi mà người Trung Quốc đầu tiên tới xứ Chùa Tháp bằng đường thủy
Và nhân dịp khánh thành sân vận động này thì Campuchia cũng đã lần đầu tiên trong lịch sử nước này đăng cai tổ chức SEA Games. Hai hình mũi tàu còn là biểu tượng của bàn tay chắp lại trong kiểu chào truyền thống của người Khmer. Trong tương lai thì sân vận động quốc gia Morodok Techo sẽ có được sử dụng trong các buổi hòa nhạc, sự kiện văn hóa lớn hay là các nghi lễ, lễ hội quốc gia, thậm chí là mang tầm cỡ của quốc tế. Và sau khi tham quan Phnom Penh xong thì ngày mai chúng ta sẽ di chuyển tới một thành phố biển cũng rất là nổi tiếng, đó là Sihanoukville, để thấy là cơ sở hạ tầng ở đó và sự đầu tư của Trung Quốc ở Campuchia hiện nay khủng như thế nào nha. Bây giờ đi chơi từ Nam Giang tới bãi biển đẹp nhất của Campuchia chỉ mất có 2 tiếng hơn thay vì là 5-6 tiếng như trước kia, nhờ tuyến đường cao tốc dài 187 cây số này. Chính phủ đánh giá đây là một trong những thành tựu lớn nhất của Campuchia vì trước giờ đất nước này chưa từng có tuyến cao tốc nào hết. Dự án cao tốc Phnom Penh Sihanoukville được đầu tư bởi công ty Cầu và Đường Trung Quốc với tổng vốn đầu tư là khoảng 2 tỷ đô, trở thành dự án hợp tác đơn lẻ lớn nhất trong khuôn khổ sáng kiến vành đai và con đường giữa Campuchia và Trung Quốc. Cao tốc kết nối thủ đô với cảng quốc tế lớn nhất của nước này sẽ góp phần thúc đẩy thương mại, du lịch và logistics của Campuchia, tạo ra một tương lai đầy triển vọng cho đất nước. Và đường cao tốc thứ hai do Trung Quốc đầu tư là kết nối thủ đô Phnom Penh với Ba Vét cũng sẽ sớm được đưa vào sử dụng trong tương lai. Xin chào mọi người, mình đang có mặt tại Kampong Sao thuộc tỉnh Sihanoukville. Mọi người thấy một cái bảng ghi dòng chữ đó chính là The most beautiful bay in the world, một cái vịnh biển đẹp nhất trên thế giới. Đây là cái biển đẹp nhất của đất nước Campuchia. Hồi trước thì ở đây du khách Tây rất là đông, nhưng mà từ khi Trung Quốc vào đầu tư cơ sở vật chất này kia làm cho cái giá phòng tăng rất là cao, bởi vậy mà khách Tây không có còn nữa, mà hiện nay toàn là khách Trung Quốc thôi. Trung Quốc muốn biến nơi này thành Thẩm Quyến hay là Hồng Kông thứ hai của Trung Quốc. Mọi người thấy không, những tòa nhà cao tầng rất là cao ở phía sau toàn là những khách sạn hạng sang và cái casino. Và đây chính là một cái đặc khu kinh tế quan trọng của Campuchia, một cái cảng nước sâu và là một cái địa điểm du lịch rất là nổi tiếng. Chỉ có đây vài năm thôi, thậm chí là ở ngoài những cái hòn đảo ở đây không có điện luôn, nhưng mà bây giờ mọi người thấy tòa nhà cao tầng mọc lên như nấm. Với thành phố Sihanouk này thì cô nghĩ rằng là cô thấy nó phát triển nó quá mạnh, nó ngoài sức tưởng tượng của cô nghĩ. Tôi là du khách đến từ Việt Nam đến Campuchia, quá sức là tưởng tượng Campuchia nó phát triển như vậy và nó có những bãi biển mà đẹp như là bãi biển của Đà Nẵng Việt Nam. Trong đây tôi ấn tượng nhất là bờ biển đẹp, nước biển xanh và rất là sạch, là ý thức vệ sinh môi trường của người dân Campuchia cũng rất là tốt. Quá ảo diệu trong một bờ biển ở Sihanoukville. Đây chính là đường biển ở bãi biển độc lập nha, Independence Beach. Mọi người tới đây vào buổi chiều tắm biển, rồi chơi cano, ngồi ngắm biển, hoàng hôn, đồ ăn uống mà rất là rẻ. Trời ơi, nhớ mình ăn bơi lội tung tăng rồi massage, ăn uống nhậu nhẹt cả buổi luôn mà đâu chỉ có 40-50 đô à. Quá trời rẻ không ngờ luôn. Ăn dành nằm giờ từ sáng tới chiều luôn. Đó, một cái khu bờ biển mà không thấy người Campuchia đâu, toàn thấy người Trung Quốc thôi. Nhưng mà trẻ Trung Quốc ra đây khoe dáng rồi chụp hình kìa. Đồ ăn ở đây rất là ok nha, ngay quán này có cây gốc. Đặc biệt là chỗ này có nguyên một cái dải bàn mà, dải cây bàn mắc rượi luôn. Bình thường ở bãi biển mình thấy toàn cây dừa, mà sao đây toàn cây bàn không à. Quá trời mát rồi, gió lồng lộng, mà đặc biệt là ngồi ở đây không có bị rít nữa. Bãi biển ở đây tắm rất là sạch sẽ, rất là sướng. Khu này rất là trong lành bởi vì gần một cái khu sinh thái bảo vệ rừng phòng hộ. Tôi tưởng tượng như là mình lạc qua Trung Quốc, đi bản hiệu cũng Trung Quốc và chủ thì toàn là những khách sạn lớn của Trung Quốc, chứ không casino là của người Trung Quốc. Campuchia mà cô cứ tưởng tượng là cô đang đi Phượng Hoàng Cổ Trắng vậy đó. Không ngờ qua đây thì nó khác một trời một vực luôn không. Trong cái trí óc tưởng tượng của cô á. Thì nếu mà ai có du lịch qua đây thì nên đi qua đây chơi một lần cho biết. Với lại cái bãi biển rất là đẹp. Nhưng qua cái đại dịch Covid á, thì các cái tòa nhà nó đang dở dang, thì tôi nghĩ chắc 5-10 năm nữa là sẽ phát triển hoàn thiện. Nói chung là người Trung Quốc vô đây, ở đây nó phải phát triển chứ trước kia cũng không phát triển gì mấy đâu.
khoảng 5 năm nay, 5 năm đây à. Nói chung ở đây là thực hành là casino nhiều. Nó mở mấy casino với mấy cái siêu thị này kia. Của Trung Quốc, ở đây Trung Quốc thì nhiều. Trung Quốc là ăn khẩu vị đây rồi, Trung Quốc cũng chịu. Cũng vừa. Cũng vừa miệng của Trung Quốc. Casino ở đây đối diện đây casino cho nhiều lắm. Trung Quốc đầu tư mạnh mẽ vào thành phố này. Đây là cảnh nước sâu duy nhất ở Campuchia, đóng vai trò quan trọng trong sáng kiến vành đai và con đường. Trung Quốc coi đây là một điểm quan trọng để tiếp cận Ấn Độ Dương. Việc đầu tư vào đặc khu này giúp Trung Quốc tăng cường ảnh hưởng chính trị của mình ở Campuchia và khu vực. Trung Quốc cung cấp vốn vay và viện trợ cho Campuchia, đổi lại sự ủng hộ của Campuchia đối với các chính sách của Trung Quốc. Việc này giúp tạo ra nhiều việc làm cho người dân Trung Quốc hơn. Người dân ở đây gọi khách du lịch Trung Quốc là những du khách không đồng khi họ chỉ tiêu tiền ở các khu vui chơi giải trí hay các nhà hàng, trung tâm mua sắm do người Trung Quốc làm chủ, khi đó tiền lại quay về nước họ. Cách thành phố Sihanouk không xa, gần đảo Phú Quốc của nước mình, Trung Quốc đang hỗ trợ cho Campuchia xây dựng một siêu dự án chấn động, đó chính là kênh đào Phù Nam trị giá là 1,7 tỷ đô. Con kênh thì dài bằng tuyến đường cao tốc mà Trung Quốc đã xây đầu tiên cho Campuchia là 180 cây số và sau là khoảng 5,5 m, rộng 100 m, tạo ra một cái tuyến đường thủy mới quan trọng cho việc là vận chuyển hàng hóa và hành khách. Mục tiêu của dự án là nhằm tăng cường tính kết nối cho các cảng đã xây dựng ở Campuchia, thúc đẩy thương mại và tạo ra việc làm cho khoảng 5 triệu người. Hiện nay thì Campuchia còn phụ thuộc vào cảng của Việt Nam để mà nhập khẩu nguyên liệu từ Trung Quốc và xuất khẩu thành phẩm sang Mỹ và các nước phương Tây. Do đó thì với kênh đào Phù Nam Techno, Campuchia có thể vận chuyển hàng hóa ra biển mà không cần phải trung chuyển qua Việt Nam. Điều đó sẽ giảm chi phí logistics và vận chuyển lên tới 16%, tiết kiệm khoảng 300 đến 40 triệu đô mỗi năm. Đây là một thặng dư khổng lồ đối với Campuchia. Về phía Trung Quốc là được lợi nhất khi mà hàng hóa của nước này có thể vận chuyển đi nhanh hơn với chi phí cạnh tranh hơn, giảm phụ thuộc vào tuyến hàng hải trên Biển Đông. Trong tương lai thì tuyến đường sắt do Trung Quốc xây dựng ở Lào sẽ kết nối với Thái Lan và Campuchia, rồi hàng hóa sẽ được tập kết ở cảng Sihanouk dọc theo kênh đào Phù Nam. Sau đó thì sẽ được vận chuyển qua một cái kênh đào khác ở Vịnh Thái Lan để mà ra Ấn Độ Dương. Từ đó thì giúp cho việc xuất khẩu hàng hóa của Trung Quốc nhanh và cạnh tranh hơn bất kỳ nước nào khác trên thế giới. Tiếp theo hãy cùng đến với một siêu dự án khác mà Trung Quốc xây dựng cho Campuchia. Đây là sân bay ở Angkor, Siem Reap, vừa mới được đưa vô hoạt động luôn, cách trung tâm của thành phố Siem Reap là 45 cây số, với chi phí đầu tư là 1 tỷ đô và trên diện tích là 750 hecta. Trong giai đoạn đầu thì sân bay có khả năng phục vụ là 7 triệu hành khách mỗi năm. Một dự án do Trung Quốc tài trợ nhằm mở ra một cái cửa ngõ mới dẫn tới điểm du lịch hàng đầu của xứ Chùa Tháp, đó chính là quần thể đền Angkor Wat. Thủ tướng của Campuchia đã phát biểu sân bay cũ nằm quá gần với các ngôi đền thuộc quần thể di tích Angkor, làm dấy lên lo ngại những chuyến bay có thể ảnh hưởng tới phần móng của những ngôi đền. Vì vậy mà sân bay mới đã được hình thành và xây dựng. Rồi, quá tiện lợi luôn, mình không cần phải nâng lên ha, ta làm sát với mặt đất này, chỉ cần đẩy cái là hành lý nó lên, tự băng chuyền nó đưa vô trong luôn. Quá hiện đại, quá tiện lợi. Sân bay rất là đẹp. Đó, mình kéo cái đẩy lên luôn. Sao phải làm cái gờ cao lên chi đúng không? Vậy thế tiện không? Mà đi nhiều sân bay, thấy chỉ có sân bay này là thiết kế kiểu vậy thôi. Cái này mới là đầu tiên này. Đó. Mới là đầu tiên thấy có này. Nhiều cái 20 mấy ký đâu bưng lên nổi. Mới nhất là mấy người nữ á. Giờ cô đẩy lên cũng được nữa, khỏi cần sách gì cho nó đưa xuống vậy. Sân bay mới mở còn thơm phức và tươi rói. Chỉ mới có vài đường bay do Air Cambodia khai thác đến Việt Nam và Thái Lan. Sau này sẽ mở thêm nhiều chuyến bay nữa tới Trung Quốc. Sân bay có đầy đủ các phòng chờ và các cửa hàng miễn thuế luôn nha. Ký hiệu của sân bay Angkor này là sai. Ai mà ba chớp ba nhán có chừng lộn với chữ Sài Gòn là đặt sai chỗ nha. Sai là sân bay này. Sai là sân bay này. Nè, Colorful Yunnan nè. Yunnan tài trợ đó nha. Nè, sân bay của Trung Quốc tài trợ nè, Yunnan nè, Investment nè. Đây là chủ đầu tư của sân bay Siem Reap nha. Tập đoàn Vân Nam Yunnan. Rồi thành phố Siem Reap, bây giờ chúng ta sẽ quay trở về với thủ đô Nam Giang. Rồi lâu rồi mình mới tới Nam Bên các bạn, bây giờ thay đổi quá trời rồi. Mấy hơn chục năm rồi đó. Mọi người thấy bây giờ ở Nam Bên nhà cao tầng mọc lên như nấm. Và sau lưng mình đó chính là Naga World 2. Cái này là cái gì? Của Trung Quốc nha. Casino mới, bên này là casino cũ. Đường này sẽ đi thẳng qua bên đảo Kim Cương.
Bây giờ rất là thay đổi mọi người ơi, kiến trúc cao tầng này kia. Ở Campuchia này thì có 3 nhà đầu tư cực kỳ lớn. Thứ nhất đó chính là Trung Quốc, thứ hai là Hàn Quốc và thứ ba là Việt Nam. Tiếp theo nhân tiện thì chúng ta đang ở Nam Giang, thì chúng ta hãy cùng nhau đi tham dự một hôn lễ của người Khmer cho biết hen. Trời ơi, cái nhóm này nãy giờ sao đi lâu quá vậy? Tới chưa? Rồi vô đi, đúng đường rồi đó. Ồ, tới rồi kìa. Trời ơi, nguyên một đoàn đi đám cưới mà cỡ này nè. Trời ơi, bao nhiêu người mà sao nhét lên chiếc túc túc ghê vậy? Ủa sao đông quá vậy? Đông dữ vậy? Tới rồi, sang ngừng. Trời, chuyến này ta chở được có 3 người mà đâu tới chục người leo lên chứ gì? Bởi vậy mới là Campuchia. Xuống được rồi đó anh. Tới đúng chỗ rồi. Rồi, đầu mình vô nha. Cô dâu chú rể nguyên gia đình đang đợi mình kìa. Đi đâu mà ăn trộn với cô? Trời ơi, được quen với Phao Ca, được đi du lịch và được đi đám cưới nữa nha. Nhờ đi chung với nhau rồi mới làm quen, rồi đi đám cưới chung với nhau rất là vui nha. Qua truyền thống Campuchia. Rất là vui với lại nhóm anh em du lịch Phao Ca. Qua đây được đánh bài, được biết được thành phố Đông Bên. Và được đi đám cưới truyền thống của Campuchia. Anh em rất là háo hức để xem được đám cưới truyền thống của Campuchia, cách ăn bận và cách làm lễ như thế nào. Rồi, rất là vui. Quá sẽ là lộng lẫy, vui cái đám cưới. Đây là lần đầu tiên mà trải nghiệm đám cưới truyền thống Campuchia mà nó to lớn như vậy đó, như chứa được là mấy ngàn quan khách luôn. Nhà trai sẽ đại diện bưng quả vào nhà gái nha. Vừa rồi thì chúng ta đã chứng kiến nghi thức đó là nhà gái đón chào nhà trai. Theo phong tục của người Cam là như vậy, bưng quả rất là đông luôn. Chưa bao giờ mình thấy một cái dàn bưng quả mà tới cả 100 người như vậy. Náo nức cả một cái khu làng. Nguyên cái xóm riêng ai cũng náo nước để ra coi Tăng Lan và Tăng Nương. Một cái buổi lễ rất là long trọng và nhà hành hầu như là biến hóa, không còn nhận ra nhà của anh Hùng nữa. Đây là phong tục của người Campuchia. Đầu tiên chúng ta sẽ xin đất đai tổ tiên ông bà, sau đó là sẽ xin nhà sư để đồng ý đến để mà chúc phúc cho các cháu được 100 năm hạnh phúc. Rồi chị ấn tượng gì nhất? Ấn tượng nhất là cái nhà của anh Hùng rất là đẹp, Như cung điện và cái hoa trang trí rất là đẹp, như một cái nhà hàng vậy để chuẩn bị đón các quan khách. Và cái chuyến này thì mình thấy là thật sự là đất nước Campuchia thay đổi rất là nhiều. Cô Mai để chuẩn bị cho buổi đám cưới hôm nay thì cô đã chuẩn bị như thế nào, từ quần áo trang phục rồi matije rồi sao? Cô là khi mà được Hồng mời đi dự đám cưới thì cô cũng chuẩn bị từ bên Pakistan á. Chuẩn bị lâu hơn cô dâu nữa, chuẩn bị trước đó mấy tháng luôn. Tại vì cô đi qua bển là trùng hợp là Hồng nó mời gia đình mời, thử giờ cô thấy cô mua một bộ đồ truyền vậy là quý lắm, cô mới gặp lần đầu mà tao mời đi đám cưới luôn là quý lắm á. Chưa bao giờ mà cô đi đám cưới mà lâu vậy luôn đúng không? 3 ngày luôn. 3 ngày. Bình thường mình tới mình ăn xong mình đi về, của này mình ở dằn ở gì? Ở dầm về nhà ta luôn. Đám cưới rất là chu đáo và hoành tráng. Anh rất là hân hạnh là được đón tiếp cả đoàn Phao Ca. Thì thật sự là anh nhập gia tùy tục, anh sẽ làm theo cái nghi lễ truyền thống của Campuchia. Anh chị đã ở Campuchia rất lâu rồi, chuẩn bị trước 3 ngày. Cả thế giới biết được một cái truyền thống, cái phong tục của hai quốc gia giữa Campuchia và Việt Nam. Cảm ơn tất cả các cô chú, các anh chị đã đến đây dự lễ cưới của con gái. Hôm nay đám cưới bà con của chị thì sao? Đám cưới bà con của chị rất là hoành tráng, chị hay thấy là rất là hoành tráng. Chưa thấy cái nào mà mình vui như ngày hôm nay á. Mình nôn tới mà mua vé là mấy tháng trước luôn đó. Từ xin qua hả? Từ xin qua, chưa mua vé, chưa cho chủ nhà biết luôn là ok em đã mua rồi. Chị là người dễ có tình cảm, dễ xúc động, mai giờ đừng rơi nước mắt nha, kìm lại nha. Chưa cho thấy rưng rồi đó. Ngày vui. Vui mà sao lúc nào cũng chảy nước mắt chứ? Vui.
thấy gia đình mình vui rồi, thấy đồng đủ mọi người rồi, thấy rồi sao nữa. Rồi chưa rồi chậm vô có giấy không? Không có gì dậm chân. Bởi gì vậy? Em vui em cảm động. Giờ không có giấy đằng kia kìa. Có giấy không? Cho em giấy rồi. Nuốt nước mắt vào tim, nuốt nước mắt vào tim. Làm em hết đẹp. Dậm vô thôi nha, đừng có lem hết à. Chị lúc nào cũng đẹp chứ không cần make up cũng đẹp nữa. Rất là có tình cảm. Chị người của chị cái đó có tình cảm. Biết bao nhiêu lần nói đi chơi á là chị sắp xếp không gặp công việc. Nhưng mà nói nhà mình có tiền, có vui, xóm tụ vậy. Tăng gia hay là cái gì á là của anh hai là chị đều có mặt hết. Đây là em mới nói gì? Đây là buffet trái cây đúng không? Dạ, đúng rồi. Nhưng buffet này không phải buffet cho mình. Đây là buffet cho chư thánh chư thiên. Trước khi mình mà làm cái gì thì đây là một cái nghi lễ để mình cầu đất đai dân trạch, thần thánh ông bà tổ tiên ở đây cho mình trúng mùa và cho mình đạt được những cái thành quả. Đây là truyền thống Campuchia. Đây truyền thống Pakistan. Truyền thống Pakistan. Đây là truyền thống Việt Nam. Họp lại ba nước họp lại. Thôi cô chú đoàn mình vô nha. Hôm nay đoàn Phao Ca rất là đông, gần cái chục người, còn có thêm những anh chị không đi đường nữa nè, phải gửi một đống thiệp cho Phao Ca để mà đem lên đây chúc mừng gia đình của anh Hùng. Ôi khoe hồng bao lên, hồng bao. Đóng tiền lì. Cái này nổi bật nhất đó. Tiền lì xì. Chúc mừng cô dâu chú rể kìa, không chúc mừng lộn rồi. Wow, cô dâu chú rể hôm nay rất là lộng lẫy và background của chúng ta còn thấy một cái căn nhà gỗ đặc trưng của xứ Khmer. Quá trời bông hoa luôn. Hôm nay là một cái tiệc rất là lung linh, cực kỳ đáng nhớ, rất là lộng lẫy. 1, 2, 3. Xin được chào đón chú rể Hoàng Trung và cô dâu Kim Phi. Tối nay sao kê hay bị đuối nha, nhiều lắm đó nha. Nay sao kê đã luôn đó nha. Kệ coi còn sót ai không? Trời ơi, đám cưới gì mà có cây trái đồ ở trong rạp luôn vậy con? Đồ đậu cho nó. Giờ có không phải, có ổ chim nữa kìa. Trời ơi, ngộ ghê không? Ổ chim đâu? Kìa ổ chim kìa. Không, đám cưới này buffet mình phải tự lấy trứng xuống mình đập làm chi. Rồi cắt miệng rồi mình tự leo lên mình hát. Thôi giờ cô phải tự leo á, cô phải hát. Kìa có lòng sẵn luôn kìa, để cô. Trời ơi, ổ chim nè. Trời ơi, đám cưới mà có ổ chim trong đây nữa nè. Thôi trời ơi. Trời ơi, soi. Tự đi hái tráng miệng luôn. Đâu. Quan trọng là cô hái tới không đây nè. Trời ơi, ê. Rồi vô rồi. Ôi. Hái xài chấm mắm đường. Chúc cho cô dâu chú rể sẽ trăm năm hạnh phúc. Hy vọng là qua vlog này thì mọi người sẽ có một cái nhìn mới mẻ về đất nước Campuchia với rất là nhiều thay đổi và một hôn lễ của kiều bào người Việt theo phong cách cổ truyền của người Khmer tại Nam Giang. Chúc cho tất cả mọi người cát tường và luôn hạnh phúc bình an, song hỷ lâm môn.